Nếu các bạn đã xem bộ phim Trừ Tam Hại với sự góp mặt của diễn viên Nguyễn Kinh Thiên thì hẳn sẽ vô cùng ấn tượng với vai diễn Trần Quế Lâm, đặc biệt là cảnh thanh toán đối thủ bằng súng tại đám tang của ông lớn xã hội đen. Nhưng có lẽ ít ai biết rằng cảnh phim này được lấy cảm hứng từ câu chuyện có thật về Lưu Hoán Vinh, biệt danh Lãnh Diện Thủ, sát thủ mặt lạnh, một tay giang hồ khét tiếng ở Đài Loan. Cuộc đời của Lưu Hoán Vinh đầy rẫy những tranh cãi. Dù là một sát thủ lạnh lùng, nhưng sau khi bị kết án tù chung thân, vẫn có nhiều người kêu gọi ân xá cho ông ta. Họ cho rằng Lưu Hoán Vinh đã thực sự hối cải và những nạn nhân của ông ta đều là những tên tội phạm đáng bị lấy mạng. Thậm chí còn có người biện hộ rằng Lưu Hoán Vinh là một tay sát thủ tốn tiền nhất khi vung tiền giúp đỡ người nghèo. Tuy nhiên, Lưu Hoán Vinh vẫn không thoát khỏi án tử hình. Dù đã qua đời 30 năm, nhưng câu chuyện về cuộc đời ông ta, từ việc dám lấy mạng người khác giữa bữa tiệc của các ông trùm, đến việc lấy tiền cướp được mang cho trại mồ côi, vẫn là một huyền thoại được lưu truyền. Các bạn đang theo dõi kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án và mình là Văn Tùng. Nếu các bạn cũng yêu phá án và những câu chuyện trinh thám hấp dẫn, hãy để lại một like cho video và một subscribe để ủng hộ cho Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Còn bây giờ mời các bạn theo dõi vụ án ngày hôm nay nhé. Lưu Hoán Vinh sinh ra và lớn lên tại khu phố ẩm thực Lục Quang Bát, Đài Trung, Đài Loan. Nơi đây được biết đến là một nơi dành cho những người di cư từ Trung Quốc đại lục. Thời đó, những người ngoại tỉnh này thường bị kỳ thị và bắt nạt. Cha của Lưu Hoán Vinh là một quân nhân đã về hưu. Ông mở một quầy bán trái cây nhỏ và thường xuyên bị giang hồ địa phương quấy rối. Chính những sự bất bình này đã hun đúc nên quyết tâm trở thành một người mạnh mẽ để bảo vệ gia đình trong Lưu Hoán Vinh. Lưu Hoán Vinh từ nhỏ đã bộc lộ cá tính mạnh mẽ. Dù chỉ học võ trong vài ngày, nhưng ông ta đã nhanh chóng kết thân với những đứa trẻ trong khu ổ chuột và trở thành người dẫn đầu của một nhóm bạn. Bọn trẻ vui chơi rất hòa thuận và luôn bảo vệ lẫn nhau. Năm Lưu Hoán Vinh học trung học, một cậu em trong xóm bị người ở làng khác bắt nạt. Ông liền tập hợp bạn bè để trả thù cho cậu em đó. Việc này khiến ông vô tình gây sự với băng Long 14. Không chịu nhún nhường, Lưu Hoán Vinh cùng nhóm bạn đã đánh bại băng Long 14. Từ đó gia nhập băng hội Tiểu Mai Hoa và chính thức bước chân vào thế giới giang hồ. Với bản tính nghĩa hiệp, Lưu Hoán Vinh luôn sẵn sàng bảo vệ người dân trong xóm. Có lần, thấy bạn bị nhóm thanh niên khác rượt đuổi, ông liền cầm gậy xông vào cứu giúp. Dù cứu được bạn, nhưng lại vô tình khiến đối phương bị thương nặng. Sau đó, vì vướng vào vòng xoáy bạo lực, Lưu Hoán Vinh bỏ học, bất chấp lời khuyên của cha mẹ và quyết tâm rời nhà đến Đài Bắc. Tại đây, ông làm việc vận chuyển với mức lương ít ỏi. Sau đó, anh em trong băng hội Tiểu Mai Hoa tìm đến, đưa ông trở về Đài Trung. Trở lại con đường giang hồ, Lưu Hoán Vinh tiếp tục tham gia vào các hoạt động bảo kê. Công việc hàng ngày của Lưu Hoán Vinh cùng hội anh em là đi thu phí bảo vệ sòng bạc, nhận tiền đánh thuê. Năm 1974, trong một lần đụng độ với cảnh sát, ông vô tình làm một cảnh sát bị thương và bị truy nã. Dù đã trốn thoát thành công, nhưng vài ngày sau, khi nhận được tin cha gọi trở về, Lưu Hoán Vinh nghe theo vì tưởng mọi chuyện đã yên ổn. Thế nhưng không ngờ, ông bị chính cha của mình báo cảnh sát đến bắt. Sau khi bị đưa vào trại giáo dưỡng, ban đầu Lưu Hoán Vinh vô cùng oán hận cha. Nhưng rồi chứng kiến mái tóc cha bạc trắng vì lo lắng cho mình, ông dần cảm thấy hối hận và quyết tâm làm lại cuộc đời. Ra khỏi trại giáo dưỡng, Lưu Hoán Vinh quay lại trường học, ấp ủ giấc mơ trở thành một người lính trong quân đội. Thế nhưng, quá khứ giang hồ đã khép lại cánh cửa đó. Ông nhận ra rằng những lỗi lầm trong quá khứ sẽ mãi mãi là vết nhơ không thể xóa sạch. Trở về quê hương với hy vọng làm lại cuộc đời, Lưu Hoán Vinh lại phải đối mặt với sự thật phũ phàng. Chủ làng khuyên ông nên rời đi ngay lập tức, bởi vì cảnh sát đang thực hiện chiến dịch truy quét tội phạm và những người có tiền án như ông là mục tiêu hàng đầu. Lưu Hoán Vinh cay đắng nhận ra rằng quá khứ của ông như một vết nhơ không thể gột rửa. Cánh cửa trở thành một công dân bình thường cũng đóng sập trước mắt. Một kẻ có tiền án sẽ không được xã hội lượng thứ. Tấm vải trắng đã nhiễm vệt đen thì cả đời cũng không thể gột sạch. Không còn lựa chọn nào khác, Lưu Hoán Vinh đành quay lại con đường cũ.
Đến tháng 11 năm 1979, Lưu Hoán Vinh lần đầu tiên phạm tội gây án mạng. Lúc đó, một người bạn của Lưu Hoán Vinh tên là Gấu, vì thua bạc mà bị chủ sòng, thuộc bang Thập Thất Quân Đao đe dọa. Đây là nhóm xã hội đen chuyên dùng dao găm quân đội ở quận Phong Nguyên. Để giúp bạn, Lưu Hoán Vinh cùng anh em trong bang hội Tiểu Mai Hoa đến để đàm phán. Ban đầu, hai bên đồng ý cho Gấu trả nợ dần. Nhưng sau đó băng nhóm của đối thủ lật lọng, tìm đến tận nơi tiếp tục đe dọa. Sau đó, một cuộc ẩu đả bất ngờ nổ ra và Lưu Hoán Vinh bị đối thủ truy sát. Giữa lúc trốn chạy bạt mạng, Vinh xông vào con hẻm cụt. Không còn đường thoát, hắn đoạt con dao bổ dưa hấu của quầy hàng gần đó, chém về phía bang chủ Thập Thất Quân Đao đang dẫn đầu. Thấy bang chủ gục xuống, nhóm này hoảng hốt rút lui. Sự việc khiến cảnh sát truy lùng gắt gao bang hội Tiểu Mai Hoa. Sau đó, nhiều thành viên đã bị bắt. Riêng Lưu Hoán Vinh may mắn trốn thoát. Tuy nhiên, ông ta lại trở thành tội phạm bị truy nã, đồng thời cũng nổi danh trong giới giang hồ. Ngay lúc này, cha của Lưu Hoán Vinh cũng qua đời. Tuy nhiên, vì đang có lệnh truy nã, ông ta không thể về dự đám tang của cha. Đây có lẽ là một cú sốc lớn đối với Lưu Hoán Vinh. Nỗi đau không thể đến tiễn biệt người cha kính yêu khiến tính cách của ông ta càng trở nên nóng nảy và hung bạo hơn. Danh tiếng của Lưu Hoán Vinh cũng ngày càng vang xa, thu hút sự chú ý của băng đảng Trúc Liên, một thế lực đang trỗi dậy ở Đài Trung. Khi đó, được Đồng Quý Tân, một người bạn cũ mời chào, Lưu Hoán Vinh quyết định gia nhập băng Trúc Liên. Tại đây, ông ta dần quen biết thêm nhiều ông trùm khét tiếng, trong đó có Du Quốc Lân. Khi Du Quốc Lân xảy ra xung đột với băng Đại Thụ Lâm do Dương Bá Phong cầm đầu, Lưu Hoán Vinh đã nhận lời giúp đỡ người anh em của mình. Và câu chuyện về vụ ám sát Dương Bá Phong tại đám tang của các ông lớn bắt đầu từ đây. Ngày 13 tháng 6 năm 1983, một đám tang lớn được tổ chức để tiễn đưa một nhân vật quan trọng của băng Đại Thụ Lâm. Các ông trùm từ khắp nơi đều có mặt, trong đó có Dương Bá Phong, trùm băng Đại Thụ Lâm và những thành viên của băng Trúc Liên. Khi tang lễ kết thúc và mọi người đang dự tiệc, Lưu Hoán Vinh bất ngờ xuất hiện, tiến thẳng đến Dương Bá Phong, rồi nhanh chóng rút súng bắn đi một đường đạn chí mạng. Giữa sự hoảng loạn của đám đông, Lưu Hoán Vinh bình tĩnh tiến đến kiểm tra, rồi bóp cò thêm 4 phát nữa vào Dương Bá Phong đang thoi thóp. Hành động lạnh lùng và tàn độc của Lưu Hoán Vinh khiến tất cả những ông trùm có mặt đều sợ hãi. Không ai dám chất vấn hay nhìn thẳng vào ông ta. Vụ việc này ngay lập tức gây chấn động giới giang hồ, làm cho danh tiếng của Lưu Hoán Vinh lên như diều gặp gió. Ông ta được gán cho biệt danh Lưu Thần Kinh vì sự liều lĩnh và tàn nhẫn. Thời gian sau đó, nhiều người sẵn sàng trả giá cao để nhờ Lưu Hoán Vinh xử lý đối thủ. Tháng 10 năm 1983, băng Trúc Liên giao cho Lưu Hoán Vinh nhiệm vụ tiêu diệt Liêu Long Huy, vốn có biệt hiệu Cửu Mệnh Quái Miêu, là bang chủ của bang Đại Hồ, bang đảng lớn nhất ở Đài Trung. Vốn dĩ Liêu Long Huy là một kẻ cực kỳ cẩn thận, luôn sử dụng người đóng thế nên rất khó tiếp cận. Tuy nhiên, sau 3 tháng theo dõi, Lưu Hoán Vinh đã xác định được mục tiêu. Ngày 23 tháng 10 năm 1983, Liêu Long Huy đến khách sạn hẹn gặp nhân tình. Lưu Hoán Vinh nhận định đây là cơ hội tốt nhất để hành động. Ông ta ngồi trong xe chờ đợi bên ngoài khách sạn. Khi mục tiêu bước ra, Lưu Hoán Vinh lập tức xác định đây là bản chính, thông qua cử chỉ và cách đi lại, nên ngay lập tức rút súng và ngắm bắn. Vụ việc này một lần nữa khẳng định vị thế của Lưu Hoán Vinh trong giới giang hồ. Tiếp nối chuỗi chiến tích vang dội, Lưu Hoán Vinh tiếp tục nhận lệnh tiêu diệt Trương Đức Ức, trùm băng Nhất Sơn, và Ngô Quốc Lân, một ông trùm khác. Việc liên tiếp xử lý những nhân vật sừng sỏ khiến Lưu Hoán Vinh trở thành cái gai trong mắt nhiều bang đảng. Ông ta cũng bị cảnh sát liệt vào danh sách top 10 tội phạm bắn súng và phát lệnh truy nã gắt gao trên toàn Đài Loan. Trước khi đào tẩu, Vinh hoài nghi bên cạnh có kẻ phản bội vì hành tung của ông ta không cố định. Nhưng mỗi khi chuẩn bị hành động, cảnh sát đều nhanh chóng xuất hiện. Mọi manh mối đều chỉ về người anh em tốt trước đây
Du Quốc Lân. Đúng lúc Lưu Hoán Vinh vừa đổi xe mới, Du Quốc Lân hỏi mượn. Ông ta đã tương kế tự kế, báo cho Du Quốc Lân biết đang đậu xe ở đâu, chìa khóa giấu ở đâu và bảo tự đến lấy. Sau đó ông ta đến một tòa nhà gần đó theo dõi. Đến giờ hẹn, Lưu Hoán Vinh nhìn thấy một số cảnh sát đi theo Du Quốc Lân về phía chiếc xe, nhưng ông ta vẫn không muốn tin bị bạn mình bán đứng, cho đến khi thấy cảnh sát nói chuyện với Du Quốc Lân. Để trừng phạt, Lưu Hoán Vinh hẹn Du Quốc Lân ra ngoài ăn bữa cơm cuối trước khi đi. Lúc Du Quốc Lân đang ăn, Lưu Hoán Vinh lặng lẽ rút dao giấu bên hông, xông tới đè Lân ra bàn. Sau khi chất vấn người bạn lý do phản bội nhưng không nhận được câu trả lời, Lưu Hoán Vinh giận dữ lôi Du Quốc Lân ra xe rồi xuống tay ở một nơi hoang vắng và phi tang dưới khe núi. Tết năm 1984, một thương gia tên Tiêu vừa bị lừa trong một ván bài và nợ số tiền khổng lồ. Nhiều băng đảng đã nhảy vào giúp đỡ với mục đích chia chác khoản nợ. Tuy nhiên, Lưu Hoán Vinh đã xuất hiện tại buổi giao tiền, dùng súng và lựu đạn đe dọa các ông trùm khác và đem toàn bộ số tiền rời đi. Hành động này càng khiến danh tiếng của Lưu Hoán Vinh nổi như cồn, đồng thời cũng khiến ông ta trở thành kẻ thù của toàn bộ giới giang hồ. Tháng 6 năm 1984, Lưu Hoán Vinh trốn đến mỏ than ở quận Thổ Thành, thành phố Tân Bắc, khi biết nơi đây vừa xảy ra vụ nổ bụi than khiến 74 thợ tử vong. Lưu Hoán Vinh đã quyên góp toàn bộ vài triệu đài tệ mang theo cho gia đình các nạn nhân. Tháng 10 năm 1984, khi Lưu Hoán Vinh đang ở đỉnh cao danh vọng trong giới giang hồ, thì chiến dịch thanh lọc đầu tiên nhằm xóa sổ các băng đảng bắt đầu. Cảnh sát tổ chức truy quét toàn bộ dân xã hội đen, bắt hơn 50 đại ca bang phái chỉ trong một đêm. Là một trong những mục tiêu truy quét hàng đầu, Lưu Hoán Vinh nhanh chóng trốn sang Philippines. Đi cùng ông ta còn có những ông trùm khác như anh em Trạch Uy Sinh và Trạch Huệ Sinh của băng đảng Ngù Bộ, hay Đồng Quý Tân của băng Trúc Liên. Tại Philippines, Lưu Hoán Vinh và đồng bọn vô tình bị cuốn vào một âm mưu tống tiền hai thương gia Đài Loan, Trần Nam Quang và Trần Chính Thăng. Sự việc bất ngờ biến thành vụ án mạng, buộc Lưu Hoán Vinh phải chạy trốn sang Nhật Bản. Ở Shinjuku, Tokyo, ông ta sống dưới danh nghĩa du học sinh và quen biết với Tiểu Chi, vợ của Lương Quốc Khải, một tay giang hồ khét tiếng của Đài Loan. Hai người nhanh chóng đồng cảm với hoàn cảnh lưu lạc nên nảy sinh tình cảm. Cuộc sống của Lưu Hoán Vinh dần ổn định nhưng không kéo dài được bao lâu. Hành tung của ông ta bị phát hiện, buộc phải rời khỏi Nhật Bản. Không may mắn như những lần trước, Lưu Hoán Vinh đã bị cảnh sát Nhật Bản bắt giữ khi chưa kịp chạy trốn. Tháng 3 năm 1986, Lưu Hoán Vinh bị trục xuất về Đài Loan. Ban đầu, ông ta cứng đầu không chịu hợp tác với cảnh sát. Nhưng rồi chính sự kiên trì và tấm lòng của viên cảnh sát Hầu Hữu Nghị đã khiến Lưu Hoán Vinh cảm động. Riêng vụ thảm án hai gia đình ở Philippines, Lưu Hoán Vinh khai rằng không ra tay với ai mà chỉ tham gia cướp của. Ông ta nói người trong giang hồ bị thủ tiêu, trả thù là chuyện thường tình. Duy nhất vụ việc này ông ta nhận sai và sẵn sàng hợp tác giải thích toàn bộ quá trình. Sau quá trình xét xử, Lưu Hoán Vinh bị cáo buộc liên quan đến 9 vụ tấn công bằng súng, sát hại 14 người. Năm 1991, Lưu Hoán Vinh bị kết án tử hình. Ông ta được gặp lại mẹ lần cuối, gục ngã xin lỗi và quyết định khai báo tất cả tội lỗi của mình. Trong tù, Lưu Hoán Vinh trải qua một cuộc chuyển hóa tâm hồn. Ông ta học vẽ, làm từ thiện, khuyên các đàn em hoàn lương. Hành động của sát thủ khét tiếng một thời khiến công chúng có cái nhìn khác về một tay giang hồ mặt lạnh. Không chỉ vậy, trong khi chờ hành quyết, Lưu Hoán Vinh còn viết câu chuyện đời mình trong tù, quyên góp tiền bản quyền cho phong trào giải cứu gái bán hoa. Ông ta còn ký thỏa thuận hiến tạng. Lưu Hoán Vinh viết lời cuối cùng trong tù: một lần sảy chân phải ôm hận cả đời, quay đầu lại đã quá muộn màng. Cuối cùng, ngày 23 tháng 3 năm 1993, ông ta bị xử bắn tại nhà tù Đài Bắc. Cuộc đời của một giang hồ lẫy lừng chính thức kết thúc tại đây. Trước khi ra đi,
Lưu Hoán Vinh đã gửi lời xin lỗi xã hội và nhắn nhủ với mọi người rằng không có anh hùng trong giới giang hồ. Dù vậy, với nhiều người, Lưu Hoán Vinh vẫn là một huyền thoại. Câu chuyện cuộc đời ông ta là một bài học về sự lầm lạc và hối cải, về ánh sáng của hy vọng trong bóng tối của tội lỗi. Còn các bạn nghĩ sao về cuộc đời của Lưu Hoán Vinh? Hãy để lại ý kiến ở phần bình luận bên dưới để cùng thảo luận nhé. Và trước khi rời đi, đừng quên để lại một like, một subscribe và bật chuông thông báo để tiếp tục theo dõi những vụ án tiếp theo trên kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.